Trong đời, không phải sai lầm nào cũng đến từ ác ý, rất nhiều khi nó bắt đầu từ sự vô tâm. Có những việc nhỏ đến mức khi làm xong, chúng ta thậm chí còn không nhớ mình đã làm. Nhưng đôi khi chính một việc nhỏ như vậy lại thay đổi vận mệnh của nhiều sinh linh. Người trong phủ thành Tử Vân từng truyền nhau một câu chuyện rất lạ. Trên sườn núi Vạn Linh có một ngôi miếu cổ gần như đã bị bỏ hoang. Trong miếu chỉ còn một pho tượng Bồ Tát phủ đầy bụi thời gian. Nhưng suốt 100 năm qua, mỗi đêm vẫn có một sinh linh quỳ trước tượng, không phải người, mà là một con hồ ly trắng chỉ lặng lẽ tu hành trong ngôi miếu cũ, chờ đến ngày nén hương cuối cùng cháy hết để thoát khỏi thân thú. Chỉ cần thêm một đêm nữa thôi, 100 năm tu hành của nó sẽ thành. Thế nhưng một người đàn ông say rượu đi ngang qua, bước vào miếu và thổi tắt nén hương. Chỉ một hơi thở thôi, để rồi 3 ngày sau, người đàn ông ấy bắt đầu gặp những giấc mộng mà cả đời ông cũng không thể quên. Câu chuyện này có thêm yếu tố hư cấu, nhưng điều kênh muốn nói lại rất thật, đó là nhân quả trong những việc nhỏ mà đôi khi chúng ta không để ý. Nếu bạn có suy nghĩ riêng, hãy chia sẻ dưới phần bình luận. Và nếu bạn thích những câu chuyện như thế này, đừng quên đăng ký kênh để theo dõi những câu chuyện tiếp theo. Và để hiểu vì sao mọi chuyện lại bắt đầu từ một nén hương, chúng ta phải quay lại từ rất lâu trước đó. Ngoài phủ thành Tử Vân có một dãy núi không cao, nhưng kéo dài chập trùng, người trong vùng gọi là Vạn Linh Sơn. Núi ấy quanh năm sương phủ mỏng. Những buổi sáng đầu thu thường có mùi cỏ ướt và đất lạnh bốc lên theo gió, khiến người ta bước vào rừng liền cảm thấy lòng dịu xuống. Trên sườn núi phía nam có một con đường mòn nhỏ do tiểu phu đi lại nhiều năm mà thành. Con đường quanh co dẫn đến một ngôi miếu cổ đã tồn tại từ rất lâu, lâu đến mức không còn ai nhớ rõ miếu được dựng từ triều đại nào. Ngôi miếu ấy tên là Thanh Tĩnh Miếu, miếu nhỏ, chỉ có một chính điện và một gian hậu điện thấp, mái ngói cũ phủ rêu dày, nhiều viên đã nứt vỡ vì mưa gió. Cửa gỗ đã bạc màu, những thanh xà trên mái đen lại theo năm tháng. Vào những ngày trời nắng, ánh sáng chiếu qua khe ngói hở rơi thành từng vệt sáng mỏng trên nền gạch cũ, trông giống như những sợi khói vàng lơ lửng trong không khí. Người ta nói rằng nơi ấy từng có hương khói rất thịnh, nhưng theo thời gian đường núi ngày càng ít người qua lại, dần dần miếu cũng trở nên vắng vẻ. Trong chính điện đặt một pho tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát bằng gỗ trầm cũ, gương mặt hiền hòa, đôi mắt khép nhẹ như đang nhìn xuống nhân gian. Tay trái ngài cầm tích trượng, tay phải nâng minh châu. Lớp sơn trên tượng đã phai đi nhiều chỗ, nhưng thần thái vẫn khiến người ta vừa bước vào đã tự nhiên hạ giọng xuống, giống như sợ làm kinh động một sự tĩnh lặng rất sâu. Có một điều lạ là dù miếu đã bỏ hoang nhiều năm, trước tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát thỉnh thoảng vẫn xuất hiện những nén hương mới. Không nhiều, chỉ 1 hoặc 2 nén, cắm ngay ngắn trong bát hương. Những người tiều phu đi ngang qua thường nhìn thấy, rồi tự hỏi ai là người lên núi thắp hương, nhưng nghĩ mãi cũng không đoán được. Thực ra người thắp hương ấy không phải người. Phía sau miếu có một cây cổ thụ rất lớn, thân cây to đến mức 3 người ôm không xuể. Dưới gốc cây có một hang đất nhỏ bị rễ cây che khuất gần hết. Trong hang ấy có một sinh linh đã sống ở đây gần 100 năm, đó là một con hồ ly trắng. Con hồ ly ấy không lớn như người ta tưởng tượng trong những câu chuyện quỷ quái dưới phố. Nó chỉ bằng một con chó nhỏ, lông trắng hơi ngả vàng vì bụi rừng, đôi mắt đen sâu và rất yên tĩnh. Ban ngày, nó gần như không ra khỏi hang, chỉ nằm cuộn mình ngủ dưới lớp lá khô. Đến khi trời tối, khi sương bắt đầu phủ xuống cỏ, nó mới lặng lẽ bước ra. Nhiều năm trước từng có một tiều phu già vô tình nhìn thấy cảnh tượng kỳ lạ. Hôm ấy ông lên núi chặt củi muộn, lúc quay về trời đã gần tối. Đi ngang qua Thanh Tĩnh Miếu, ông thấy cửa miếu hé mở, trong điện có ánh sáng rất yếu. Nghĩ rằng có người đến cúng bái nên ông tò mò nhìn vào. Nhưng thứ ông nhìn thấy không phải người, mà là một con hồ ly trắng đang quỳ trước tượng Địa Tạng Vương. Nó không động đậy, 2 chân trước khép lại như chắp tay, đầu cúi xuống rất lâu. Trước tượng Bồ Tát cắm một nén hương đang cháy. Lúc ấy tiều phu già đứng chết lặng ngoài cửa một hồi lâu. Gió núi thổi qua khiến cánh cửa kéo kẹt khẽ rung, con hồ ly vẫn không quay đầu lại. Cuối cùng ông lặng lẽ rời đi, trong lòng có chút sợ, nhưng cũng có chút cảm giác kỳ lạ khó nói, giống như vừa nhìn thấy một việc gì đó không thuộc về thế gian. Từ hôm ấy trở đi, mỗi khi đi ngang miếu, ông thường để lại một ít cơm nguội hoặc bánh khô ở bậc cửa. Lâu dần những tiểu phu khác cũng nghe chuyện, nhưng người trong rừng vốn tin vào những điều huyền bí nên không ai làm phiền con hồ ly ấy.
Ngược lại, họ thỉnh thoảng còn đặt ít thức ăn trước cửa miếu. Thời gian trôi qua rất chậm trên núi, mùa xuân cây non mọc lên rồi lại tàn. Mùa hạ ve kêu suốt ngày, mùa thu lá vàng phủ kín lối đi, mùa đông gió lạnh thổi qua khe núi. Những người tiều phu già dần dần già hơn, rồi có người không còn lên núi nữa. Nhưng con hồ ly trắng vẫn ở đó, điều ít ai biết là nó không chỉ đơn giản sống trong miếu, nó đang tu hành. Theo những truyền thuyết cổ xưa trong vùng, hồ ly nếu sống đủ 100 năm mà không làm điều ác, không hút tinh khí người, lại biết hướng thiện thì có thể dần dần mở trí, thoát khỏi thân thú. Nhưng điều ấy vô cùng khó, phần lớn hồ ly trong rừng đều không vượt qua nổi lòng tham và bản năng của loài thú. Con hồ ly ở Thanh Tĩnh Miếu đã chọn một con đường khác. Mỗi đêm nó đều vào miếu, quỳ trước tượng Địa Tạng Vương. Ban đầu chỉ là những đêm ngắn ngủi, sau dần dần kéo dài đến khi trời gần sáng. Có những đêm gió rất lạnh, lông nó ướt xương, nhưng nó vẫn không rời khỏi bậc đá trước tượng. Nhiều năm trôi qua, việc ấy dần dần trở thành thói quen của cả ngọn núi. Chim rừng quen nhìn thấy bóng trắng nhỏ lặng lẽ bước qua sân miếu. Những con sóc trên cây đôi khi ngồi yên nhìn xuống, rồi lại chạy đi. Thậm chí có lần một con nai hoang cũng đứng ở bìa rừng rất lâu, như đang quan sát điều gì đó. Người trong phủ thành Tử Vân không biết những chuyện ấy. Cuộc sống dưới chân núi vẫn ồn ào như thường lệ. Chợ sáng vẫn mở, tiếng dao bán cá bán rau vang khắp phố. Những người buôn vải, buôn gạo tranh nhau chỗ đẹp ngoài cổng chợ. Những chuyện nhỏ nhặt của con người luôn khiến họ bận rộn đến mức không còn nghĩ đến ngôi miếu cổ trên núi. Trong số những người sống ở thành Tử Vân, có một người sau này gắn chặt với câu chuyện của con hồ ly ấy. Người đó tên là Tạ Vân Trạch. Tạ Vân Trạch vốn không phải kẻ sinh ra đã xấu. Lúc trẻ ông từng là một tiều phu nghèo sống bằng nghề vào rừng chặt củi. Nhưng sau nhiều năm cuộc sống bấp bênh, ông dần dần sinh ra thói quen uống rượu để quên mệt mỏi. Rượu nhiều thì tính khí cũng đổi, từ một người trầm lặng, ông trở nên nóng nảy, dễ nổi giận, rồi dần dần sa vào cờ bạc. Những người quen cũ đôi khi lắc đầu khi nhắc đến ông. Không phải vì ông quá ác, mà vì ông quá buông thả. Trong chợ thành có những kẻ gian xảo thật sự, còn Tạ Vân Trạch chỉ là một người đã để cuộc đời trôi đi theo những thói quen xấu. Có một điều khá kỳ lạ là dù sống gần núi nhiều năm, ông chưa bao giờ bước vào Thanh Tĩnh Miếu. Không phải vì sợ, mà vì đơn giản ông không quan tâm. Trong mắt ông, ngôi miếu cổ chỉ là một nơi hoang phế giống bao chỗ khác trong rừng. Thời gian vẫn tiếp tục trôi, con hồ ly trắng dần dần già đi, nhưng ánh mắt của nó lại ngày càng sáng hơn. Có những đêm trăng tròn, nếu đứng xa nhìn vào miếu, người ta có thể thấy một bóng trắng nhỏ ngồi bất động trước tượng Bồ Tát suốt nhiều giờ liền. Đôi khi gió thổi làm tàn hương rung nhẹ, cho rơi xuống nền gạch, nhưng con hồ ly vẫn không nhúc nhích. 100 năm đối với con người là cả một đời. Nhưng đối với sinh linh trong núi, đó là một chặng đường dài đầy kiên nhẫn. Đến năm thứ 99 của việc tu hành, những dấu hiệu kỳ lạ bắt đầu xuất hiện quanh Thanh Tĩnh Miếu. Chim rừng thường bay quanh mái miếu nhiều hơn. Những đêm trăng sáng, ánh sáng trong miếu dường như ấm hơn bình thường. Có tiều phu nói rằng đôi khi họ nghe thấy tiếng chuông rất nhỏ vang lên trong gió, dù trong miếu vốn không hề có chuông. Con hồ ly biết thời khắc của mình đang đến gần. Trong những đêm cuối cùng ấy, nó ở trong miếu lâu hơn trước. Có khi từ lúc trăng vừa lên cho đến khi gà rừng gáy sáng, nó vẫn quỳ trước tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát không rời. Theo truyền thuyết cổ, nếu hồ ly giữ được tâm thanh tịnh suốt 100 năm, đến đêm tròn hạn, khi nén hương cuối cùng trước tượng cháy hết, linh thức sẽ mở ra. Thần thú sẽ dần dần hóa hình, bước vào con đường khác. Con hồ ly ở Thanh Tĩnh Miếu đã chờ đợi khoảnh khắc ấy gần 100 năm. Chỉ còn một đêm nữa, đêm đó trăng rất sáng. Ánh trăng rơi qua cành cây cổ thụ phía sau miếu, chiếu xuống sân đá phủ rêu. Gió núi thổi nhẹ mang theo mùi lá khô, không gian yên tĩnh đến mức có thể nghe rõ tiếng côn trùng trong bụi cỏ. Con hồ ly bước ra khỏi hang chậm hơn mọi khi. Nó dừng lại một lúc trước cửa miếu, như đang lắng nghe điều gì đó rất xa. Rồi nó bước vào trong. Trước tượng Địa Tạng Vương đã có một nén hương mới. Nén hương ấy cháy rất chậm, khói hương mỏng bay lên rồi tan vào bóng tối trên mái điện. Con hồ ly quỳ xuống, hai chân trước khép lại, đầu cúi thấp. Trong miếu chỉ còn ánh trăng và mùi trầm nhẹ nhẹ. Nếu không có gì xảy ra, khi nén hương ấy cháy hết, 100 năm tu hành của nó sẽ kết thúc.
Nhưng trên đời này, nhiều chuyện thường thay đổi chỉ vì một việc rất nhỏ mà không ai ngờ tới. Cũng trong đêm đó, dưới chân núi Vạn Linh, có một người đang loạng choạng bước trên con đường mòn dẫn lên sườn núi. Người ấy mang theo mùi rượu nồng, đó chính là Tạ Vân Trạch. Ông vừa thua bạc ở quán rượu trong thành, trong lòng bực bội nên uống thêm vài bát. Không muốn về nhà nghe vợ cằn nhằn, ông đi lang thang ra ngoài thành rồi men theo đường núi mà bước, hoàn toàn không để ý mình đang đi về đâu. Gió đêm thổi qua khiến men rượu càng bốc lên, Tạ Vân Trạch bước từng bước nặng nề. Một lúc sau ông nhìn thấy một mái miếu thấp hiện ra giữa rừng. Ánh trăng chiếu lên mái ngói cũ, cửa miếu hé mở. Bên trong có một chút ánh sáng rất yếu. Tạ Vân Trạch nhíu mày. Ông không nhớ rõ nơi này nhưng cũng không nghĩ nhiều. Trong đầu ông lúc ấy chỉ có một ý nghĩ rất đơn giản, tìm chỗ ngồi nghỉ một lát. Ông đẩy cửa bước vào, tiếng bản lề cũ kêu lên khẽ khàng trong đêm. Lúc này, hồ ly vừa ra phía trước miếu hít sương đêm để chờ đợi khoảnh khắc mà nó đã đợi cả 100 năm nay. Trong chính điện, nén hương trước tượng Bồ Tát vẫn đang cháy, khói hương mỏng bay lên giữa miếu, ánh trăng soi thấu. Tạ Vân Trạch nhìn quanh một lúc, rồi ông cười khẩy, lẩm bẩm vài câu về những ngôi miếu bỏ hoang mà vẫn có người thắp hương. Ông bước đến gần bàn thờ, nhìn nén hương đang cháy. Không biết vì men rượu hay vì thói quen vô ý, ông cúi xuống thổi một hơi. Ngọn hương tắt phụt, khói tàn bốc lên thành một vòng nhỏ. Ngay khoảnh khắc ấy, từ phía sau miếu vang lên một tiếng động rất khẽ, giống như có sinh linh nào đó vừa ngã xuống. Tạ Vân Trạch quay đầu nhìn ra ngoài sân, nhưng ông không thấy gì cả. Ông nhún vai, lẩm bẩm vài câu rồi quay lưng bước ra khỏi miếu. Không hề biết rằng chỉ một hơi thổi vô ý ấy đã làm thay đổi vận mệnh của hai sinh mệnh. Có người nói đó chỉ là vô tình, nhưng cũng có người nói vô tâm mới là cái gốc của mọi nghiệp. Đêm đó, sau khi Tạ Vân Trạch rời khỏi thanh tĩnh miếu, ngọn núi Vạn Linh lại trở về với sự tĩnh lặng quen thuộc. Gió đêm thổi qua rừng trúc, phía sau miếu tạo ra những âm thanh rất nhỏ, giống như tiếng áo lụa khẽ chạm vào nhau. Ánh trăng vẫn chiếu lên mái ngói phủ rêu, còn trong chính điện khói hương tàn vẫn chưa tan hết. Nhưng phía sau miếu, dưới gốc cây cổ thụ lớn, một sinh linh đã ngã xuống. Con hồ ly trắng nằm bất động trên nền đất lạnh. Bộ lông của nó dính sương và bụi, đôi mắt vốn luôn tĩnh lặng này đã khép lại. Nó nằm quay đầu về phía chính điện, giống như vẫn đang giữ tư thế quỳ lạy từ rất lâu trước đó. Nếu có ai đứng ở cửa miếu nhìn ra, sẽ thấy thân hình nhỏ bé ấy nằm lặng lẽ giữa bóng cây, giống như một chiếc lá trắng bị gió cuốn rơi xuống rồi quên mất không bay tiếp. Trong rừng, nhiều loài vật thường cảm nhận được những thay đổi mà con người không nhận ra. Đêm đó, một con cú đêm đã bay qua mái miếu 2 lần rồi mới đậu lên cành cây cao. Một con sóc nhỏ vốn thường ngủ trong hốc cây cũng thức giấc, thò đầu ra nhìn xuống sân miếu rất lâu. Nhưng sau đó tất cả lại chìm vào im lặng, như thể ngọn núi cũng không muốn làm xáo trộn sự kết thúc của một hành trình dài 100 năm. Sáng hôm sau, trời vừa hửng, sương còn đọng trên cỏ. Một tiều phu tên là Lưu Lão Tam đi ngang qua con đường mòn dẫn đến thanh tĩnh miếu. Ông đã lên núi chặt củi gần 40 năm nên quen thuộc từng gốc cây, từng bậc đá trên lối đi. Thường ngày ông vẫn ghé qua miếu nghỉ chân một lát trước khi xuống núi, thỉnh thoảng còn quét lá trong sân cho sạch sẽ, không phải vì tín ngưỡng sâu xa gì, mà đơn giản là thấy nơi ấy yên tĩnh, làm vậy cũng giống như giúp một chỗ quen thuộc giữ được vẻ trang nghiêm. Hôm đó khi bước vào sân miếu, ông bỗng dừng lại. Trước bậc cửa có vài vết màu đỏ rất nhỏ. Vết đỏ ấy không nhiều, chỉ là những chom em đỏ li ti kéo dài từ bậc cửa vòng ra phía bên phải miếu. Trong rừng đôi khi cũng có thú bị thương chạy ngang qua, nhưng điều lạ là những vết máu này không loang rộng mà nhỏ và đều, giống như từ miệng một sinh vật nào đó rơi xuống từng giọt. Lưu Lão Tam cau mày nhìn một lúc rồi men theo dấu vết đi vòng ra phía sau. Dưới gốc cây cổ thụ, ông nhìn thấy con hồ ly trắng. Nó nằm bất động, lông phủ xương, thân hình co lại như đang ngủ. Nhưng khi ông cúi xuống gần hơn, ông nhận ra hơi thở của nó đã tắt từ lâu. Điều khiến ông sững người không phải cái chết của một con thú trong rừng, mà là tư thế của nó. Con hồ ly nằm quay đầu về phía cửa miếu, hai chân trước khép lại gần nhau, giống như một sinh linh vẫn đang cố giữ lễ trước pho tượng bên trong. Lưu Lão Tam đứng lặng rất lâu. Ông là người từng thấy con hồ ly quỳ trước tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát nhiều năm trước, nên trong lòng bỗng dâng lên một cảm giác khó nói. Không phải sợ hãi, cũng không hẳn là thương xót,
mà giống như vừa chứng kiến một việc gì đó đáng lẽ không nên kết thúc như vậy. Ông nhìn quanh sân miếu, trên bàn thờ, nén hương đã tắt, chỉ còn lại một đoạn tàn ngắn. Trong bát hương vẫn còn chút khói mỏng bốc lên, chứng tỏ đêm qua hương mới cháy không lâu. Một suy nghĩ thoáng qua trong đầu ông, nhưng ông không nói ra. Sau đó Lưu Lão Tam lấy chiếc xẻng nhỏ vẫn mang theo khi đi rừng, đào một hố đất dưới gốc cây cổ thụ, rồi nhẹ nhàng đặt con hồ ly vào. Ông phủ đất lên, nhặt vài viên đá xếp thành một vòng tròn nhỏ, giống như một ngôi mộ rất giản dị. Khi xong việc, ông đứng trước gốc cây cúi đầu một lần. Hành động ấy không phải nghi thức gì lớn, chỉ là thói quen của một người già sống lâu với rừng núi. Đối với ông, sinh linh trong rừng cũng có linh tính, có khi còn giữ được sự thanh tịnh mà con người trong thành đã quên mất từ lâu. Tin con hồ ly bỏ mạng nhanh chóng lan ra giữa những người tiều phu trong vùng. Nhưng câu chuyện ấy không đi xa hơn khỏi con đường mòn trên núi. Người trong phủ thành Tử Vân vẫn bận rộn với chợ búa và công việc thường ngày. Không ai biết rằng trên sườn Vạn Linh Sơn vừa kết thúc một hành trình tu hành kéo dài trăm năm. Chỉ có một người bắt đầu cảm thấy điều gì đó không ổn. Tạ Vân Trạch. Buổi sáng hôm ấy, khi tỉnh dậy, đầu ông nặng như đá. Rượu đêm trước vẫn còn khiến cổ họng khô rát. Ông ngồi dậy, cố nhớ lại mình đã đi đâu, nhưng ký ức chỉ hiện lên lờ mờ. Ông nhớ mình đã lang thang lên núi, nhớ có một ngôi miếu cũ, rồi sau đó mọi thứ trở nên rời rạc như những mảnh giấy bị gió thổi tán. Ông rửa mặt qua loa rồi ra chợ, nhưng cả ngày hôm ấy tâm trí không yên. Thỉnh thoảng trong đầu lại hiện lên hình ảnh nén hương đang cháy trong miếu. Không phải vì ông kính sợ thần Phật gì đặc biệt, mà vì có một cảm giác kỳ lạ, giống như mình đã vô tình làm sai điều gì đó. Tối đến, Tạ Vân Trạch uống thêm vài bát rượu cho dễ ngủ. Nhưng đêm đó ông mơ một giấc mơ rất lạ. Trong mơ ông lại đứng trước thanh tĩnh miếu. Ánh trăng sáng giống hệt đêm hôm trước, gió thổi qua rừng trúc tạo ra âm thanh xào xạc. Cửa miếu mở hé, bên trong có một nén hương đang cháy. Tạ Vân Trạch bước vào. Trong chính điện không có ai, nhưng ở giữa nền gạch có một con hồ ly trắng đang ngồi. Nó không hung dữ, cũng không phát ra âm thanh nào, chỉ có đôi mắt đen nhìn thẳng vào ông. Ánh mắt ấy không giống ánh mắt của thú rừng, mà giống ánh mắt của một người đã chờ đợi rất lâu. Sau một lúc rất lâu, con hồ ly cúi đầu xuống. Rồi trong giấc mơ vang lên một câu nói rất khẽ. Chỉ còn một nén hương nữa thôi. Tạ Vân Trạch giật mình tỉnh dậy. Cả người ông ướt mồ hôi, ông ngồi thở một lúc lâu mới nhận ra đó chỉ là mơ. Nhưng điều khiến ông khó chịu không phải nỗi sợ, mà là cảm giác hối hận mơ hồ, giống như mình vừa bỏ lỡ một việc rất quan trọng mà không hiểu rõ đó là gì. Ông tự nhủ có lẽ vì uống rượu quá nhiều nên đầu óc sinh ra những giấc mơ kỳ quái. Nhưng đêm thứ hai, giấc mơ còn rõ hơn. Lần này ông không đứng trước miếu, mà đứng trên một con đường rất dài. Con đường ấy lát đá đen, hai bên mờ mịt như sương. Phía xa xa có một cánh cổng lớn bằng đá xám, phía trên khắc những ký tự cổ mà ông không đọc được. Trước cổng có một vị hòa thượng đứng lặng. Áo cà sa màu đỏ, tay cầm tích trượng, chân đứng trên đài sen, gương mặt trầm tĩnh như đá núi. Ánh sáng xung quanh vị hòa thượng không chói, nhưng khiến cảnh vật trở nên rõ ràng hơn, giống như hóa thân của Địa Tạng Vương. Tạ Vân Trạch cảm thấy mình không thể bước tiếp, chân ông nặng như bị buộc dây. Vị hòa thượng nhìn ông rất lâu, ánh mắt không trách móc cũng không giận dữ, chỉ giống như đang nhìn một người lạc đường. Một lúc sau, vị ấy khẽ nói một câu. Trên đời có những việc rất nhỏ, nhưng quả báo của nó lại rất dài. Giấc mơ dừng lại ở đó. Tạ Vân Trạch tỉnh dậy khi trời chưa sáng, ông không ngủ lại được nữa. Cảm giác bất an bắt đầu lớn dần trong lòng, giống như có một cục đá nhỏ lăn qua lăn lại mà không thể dừng lại. Cả ngày hôm sau, ông làm gì cũng mất tập trung. Thậm chí khi ngồi đánh bạc ở quán rượu quen, ông cũng liên tục thua. Bạn rượu của ông trêu rằng gần đây vận đen bám theo. Tạ Vân Trạch cười gượng, nhưng không nói gì. Đêm thứ ba, giấc mơ đến khi ông vừa chợp mắt, lần này không còn miếu cổ hay cổng đá. Ông thấy mình đứng trên một vùng đất tối, mặt đất lạnh và cứng như đá, xa xa có những đốm lửa xanh lập lòe. Không khí nặng nề đến mức mỗi lần hít thở đều giống như nuốt phải khói. Từ trong bóng tối bước ra hai bóng người cao gầy. Một người mặc áo đen dài, một người mặc áo trắng, mặt trắng bệch như giấy, ánh mắt không có cảm xúc. Trong tay họ cầm những sợi xích dài. Tạ Vân Trạch chưa kịp hiểu chuyện gì thì hai bóng người ấy đã nắm lấy tay ông. Bàn tay họ lạnh như băng,
Một trong hai người nói rất chậm. Người phá hoại tu hành trăm năm, tội không nhỏ. Câu nói ấy vang lên trong không gian tối như tiếng đá rơi xuống giếng sâu. Tạ Vân Trạch cố vùng ra nhưng không thể nhúc nhích. Phía trước hai bóng người, cánh cổng đá trong giấc mơ hiện ra, lần này cánh cổng đã mở. Bên trong là một vùng tối sâu thẳm, thỉnh thoảng vang lên những âm thanh khó phân biệt, giống như tiếng gió, nhưng cũng giống tiếng người kêu rất xa. Ngay khi hai bóng người chuẩn bị đưa ông bước qua cổng, từ phía trên bỗng vang lên tiếng chuông rất nhẹ. Âm thanh ấy khiến không gian tối rung lên. Hai bóng người lập tức dừng lại, ánh sáng nhạt xuất hiện trước cổng. Vị hòa thượng trong giấc mơ đêm trước bước ra từ ánh sáng ấy. Tích trượng trong tay khẽ chạm xuống đất, hai bóng người lập tức cúi đầu lùi lại. Tạ Vân Trạch quỳ sụp xuống mà không hiểu vì sao mình làm vậy. Vị hòa thượng nhìn ông rất lâu, ánh mắt ấy vẫn bình thản như trước. Nhưng trong ánh mắt ấy dường như có một điều gì đó sâu hơn, giống như đang nhìn xuyên qua những năm tháng mà chính Tạ Vân Trạch cũng đã quên mất. Giấc mơ dừng lại ngay khoảnh khắc ấy, Tạ Vân Trạch tỉnh dậy khi gà vừa gáy sáng. Lần này ông không thể tự trấn an mình rằng đó chỉ là rượu gây ra. Cảm giác sợ hãi đã rõ ràng như một cái bóng đứng ngay sau lưng. Ông ngồi bên cửa rất lâu, nhìn bầu trời sáng dần phía đông mà trong lòng vẫn không yên. Trong những ngày sau đó, ông bắt đầu nghe thêm những tin đồn từ những người tiều phu xuống núi bán củi. Họ nói rằng con hồ ly ở Thanh Tĩnh Miếu đã chết. Họ nói rằng sáng hôm ấy trước miếu có vết máu. Họ nói rằng có người nhìn thấy nó nằm quay đầu về phía tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát như đang quỳ lạy. Tạ Vân Trạch nghe xong liền im lặng. Ông không nói với ai về chuyện mình đã lên miếu đêm hôm trước. Nhưng từ hôm ấy, mỗi khi đi ngang qua con đường dẫn lên núi, trong lòng ông lại có cảm giác rất lạ. Giống như trên con đường ấy có thứ gì đó đang nhìn ông từ rất xa. Còn trên sườn Vạn Linh Sơn, Thanh Tĩnh Miếu vẫn đứng lặng giữa rừng như trước. Chỉ là từ sau đêm ấy, những người tiều phu lên núi thường nói rằng trong những đêm rất khuya, khi gió thổi qua mái miếu, đôi khi họ nghe thấy tiếng chuông rất nhỏ vang lên từ trong chính điện. Không ai biết tiếng chuông ấy từ đâu, cũng không ai biết rằng hành trình nhân quả của câu chuyện này mới chỉ bắt đầu. Sau 3 đêm liên tiếp gặp những giấc mộng kỳ lạ, Tạ Vân Trạch bắt đầu cảm thấy cuộc sống của mình dường như đang bị kéo về một hướng mà ông không hiểu nổi. Ban ngày ông vẫn đi lại trong thành Tử Vân như thường, vẫn ghé quán rượu cũ, vẫn gặp những người bạn cờ bạc quen thuộc. Nhưng trong lòng ông lúc nào cũng có cảm giác như phía sau lưng mình đang tồn tại một con đường khác, một con đường tối và sâu, nơi những giấc mộng đêm qua vẫn còn lơ lửng chưa tan. Có người từng nói rằng khi con người làm một việc sai trái, nhưng chưa nhận ra, trong lòng sẽ sinh ra một thứ im lặng rất lạ. Không phải sợ hãi rõ ràng, cũng không phải hối hận trọn vẹn, mà giống như đang đứng giữa một cánh rừng sương mù, biết rằng phía trước có vực sâu nhưng vẫn chưa nhìn thấy mép vực ở đâu. Những ngày sau đó, Tạ Vân Trạch thường thức dậy rất sớm. Trước đây ông vốn ngủ đến gần trưa mới dậy vì rượu, nhưng từ khi những giấc mộng xuất hiện, ông không thể ngủ sâu được nữa. Chỉ cần trời vừa sáng, ông đã mở mắt nhìn lên mái nhà, cảm giác như đêm qua có điều gì đó còn chưa kết thúc. Một buổi sáng, khi ngồi bên cửa nhìn con phố trước nhà, ông bỗng nghe hai người tiều phu đang nói chuyện với nhau ngoài đường. Họ vừa từ núi xuống, gánh củi trên vai, bước đi chậm rãi như những người đã quen với đường rừng nhiều năm. Một người nói rằng gần đây Thanh Tĩnh Miếu dường như có điều gì đó khác lạ. Ban đêm khi đi ngang qua sườn núi, đôi lúc ông nghe thấy tiếng chuông rất nhỏ vang lên từ phía miếu. Không phải tiếng chuông gió hay tiếng kim loại va vào nhau, mà giống như tiếng chuông trong chùa được gõ rất xa, âm thanh kéo dài rồi tan vào gió. Người kia đáp rằng ông cũng từng nghe thấy. Họ nói có lẽ vì con hồ ly tu miếu đã chết nên linh khí trong miếu chưa tan. Câu nói ấy khiến Tạ Vân Trạch khẽ giật mình. Ông ngồi yên một lúc lâu, trong đầu lại hiện lên hình ảnh nén hương tắt phụt dưới hơi thổi của mình. Trước đây ông không hề nghĩ việc ấy có ý nghĩa gì, nhưng bây giờ mỗi lần nhớ lại, trong lòng ông lại xuất hiện một cảm giác nặng nề như vừa làm rơi một vật gì đó rất quý xuống nước mà không thể vớt lên. Tối hôm ấy, ông không uống rượu, ông ngồi trong phòng rất lâu rồi mới nằm xuống. Đêm đó giấc mơ lại đến, lần này không có con đường đá đen hay cánh cổng khổng lồ nữa. Tạ Vân Trạch thấy mình đứng giữa một khoảng không mờ sáng, giống như sương mù, nhưng lại có ánh sáng dịu nhẹ từ đâu đó chiếu xuống. Trước mặt ông vẫn là vị hòa thượng trong áo cà sa cũ, tay cầm tích trượng, dáng đứng tĩnh lặng như một pho tượng đá đã tồn tại qua nhiều năm tháng.
Không hiểu vì sao Tạ Vân Trạch lại quỳ xuống. Không phải vì sợ, mà là vì trong ánh mắt của vị hòa thượng ấy có một sự bình thản rất sâu, khiến người ta không thể đứng thẳng mà đối diện. Rất lâu sau, vị hòa thượng mới khẽ giơ tay, không gian xung quanh bắt đầu thay đổi. Giống như mặt nước phẳng lặng bị một làn gió nhẹ lướt qua, trước mắt Tạ Vân Trạch dần hiện ra những hình ảnh xa xưa. Ban đầu chỉ là những mảng mờ nhạt, sau đó từng chút một rõ lên, như một ký ức đã bị chôn vùi rất lâu nay, bỗng được đào lại. Ông nhìn thấy một khu rừng ấy không giống Vạn Linh Sơn hiện tại. Cây cối dày hơn, cao hơn, con đường mòn gần như chưa từng có dấu chân người. Trong rừng có một người tiều phu trẻ đang bước đi, trên vai gánh bó củi, áo vải thô sờn vai, bước chân nặng nhưng ánh mắt vẫn còn sáng. Tạ Vân Trạch nhìn rất lâu, một cảm giác quen thuộc dâng lên nhưng lại không giống ký ức của đời này. Không phải đã từng nhớ mà giống như đã từng là. Người tiều phu ấy chính là ông, nhưng không phải là ông của hiện tại. Trong giấc mơ, Tạ Vân Trạch không còn đứng bên ngoài quan sát nữa, mà như đang chìm vào chính thân thể của người đó. Những cảm giác rất thật xuất hiện, hơi lạnh của mưa rừng, mùi đất ẩm, sức nặng của bó củi trên vai. Ngày hôm đó trời mưa nhẹ, khi đi ngang qua một bụi cây thấp, ông nghe thấy tiếng động rất nhỏ. Lúc đầu ông nghĩ chỉ là chuột rừng, nhưng khi cúi xuống nhìn kỹ, ông thấy một chiếc bẫy sắt đặt giữa hai gốc cây. Trong bẫy có một con hồ ly con đang mắc kẹt. Chiếc chân trước của nó bị kẹp chặt, vệt đỏ thấm ướt lớp lông trắng mỏng. Con hồ ly nhỏ cố vùng vẫy nhưng càng giãy chiếc bẫy càng siết chặt. Đôi mắt đen của nó nhìn lên người tiều phu trẻ, ánh nhìn vừa sợ hãi vừa tuyệt vọng. Trong khoảnh khắc đó, Tạ Vân Trạch, người đang đứng trong giấc mơ, cảm nhận rõ sự do dự của chính mình. Người tiều phu trẻ đứng nhìn chiếc bẫy một lúc. Trong rừng, khi ấy có nhiều người đặt bẫy để bắt thú bán cho thương lái. Hồ ly tuy không phải con mồi lớn, nhưng lông của nó vẫn có giá. Nếu đem con hồ ly này xuống chợ bán, có lẽ cũng đổi được vài bát gạo. Nhưng sau một hồi suy nghĩ, người tiều phu trẻ lại thở dài. Ông cúi xuống mở chiếc bẫy, kim loại bật ra kêu khẽ trong mưa. Con hồ ly con nằm yên một lúc rồi lảo đảo đứng dậy. Nó không chạy ngay mà quay đầu nhìn người tiều phu thêm một lần nữa. Đôi mắt nhỏ đen nhánh ấy dường như chứa đựng một điều gì đó rất sâu mà lúc ấy người tiều phu không để ý. Ông chỉ phủi tay, nhấc bó củi lên vai rồi quay lưng rời đi. Còn con hồ ly nhỏ thì biến mất vào rừng, hình ảnh ấy dừng lại. Không gian trong giấc mơ lại trở nên tĩnh lặng. Tạ Vân Trạch ngẩng đầu nhìn vị hòa thượng. Trong lòng ông bắt đầu xuất hiện một cảm giác khó nói, giống như một điều gì đó đang dần khớp lại, nhưng vẫn còn thiếu một mảnh cuối cùng. Vị hòa thượng vẫn đứng yên, rồi từ từ nói một câu. 100 năm tu hành của hồ ly ấy bắt đầu từ ngày đó. Lời nói rất nhẹ nhưng rơi xuống như một viên đá nặng. Những hình ảnh trong không gian lại tiếp tục hiện ra. Ông thấy con hồ ly nhỏ năm đó lớn dần trong rừng. Nó không giống những con hồ ly khác thường lẩn vào làng tìm thức ăn, mà luôn ở quanh thanh tĩnh miếu. Ban đầu nó chỉ ngồi trước cửa miếu nhìn vào trong, sau đó dần dần bước vào chính điện. Một đêm, nó bắt chước dáng người tiều phu, quỳ trước tượng Bồ Tát. Đêm sau nó lại đến, rồi nhiều đêm sau nữa. Thời gian trôi đi, lông nó dần trở nên trắng sáng, thân hình lớn hơn, ánh mắt cũng dần thay đổi. Không còn là ánh nhìn hoang dại của thú rừng, mà trở nên tĩnh lặng, giống như đang hiểu một điều gì đó rất sâu. Mùa xuân qua rồi mùa thu đến, mưa gió làm mái miếu mục dần. Những người tiều phu năm xưa dần già đi rồi không còn xuất hiện nữa. Chỉ có con hồ ly vẫn ở đó, năm này qua năm khác. Cho đến khi con số 100 năm dần đến gần. Những hình ảnh ấy lướt qua như một dòng sông dài, khiến Tạ Vân Trạch cảm thấy mình đang nhìn thấy một hành trình không thuộc về con người. Sau đó cảnh tượng đột nhiên dừng lại, trong không gian xuất hiện hình ảnh của đêm định mệnh. Thanh tĩnh miếu dưới ánh trăng, con hồ ly trắng quỳ trước tượng Địa Tạng Vương. Nén hương cuối cùng đang cháy, chỉ cần cháy hết, 100 năm tu hành sẽ hoàn thành. Nhưng rồi cánh cửa miếu mở ra, một người đàn ông say rượu bước vào. Tạ Vân Trạch nhìn thấy chính mình trong cảnh tượng ấy, không còn là cảm giác mơ hồ nữa. Ông thấy mình bước đến bàn thờ, cúi xuống thổi tắt nén hương. Ngọn hương tắt phụt, ngay khoảnh khắc đó, con hồ ly phía sau miếu ngã xuống, hình ảnh dừng lại ở đó. Không gian trong giấc mơ trở nên tĩnh lặng đến mức có thể nghe rõ nhịp tim của chính mình. Tạ Vân Trạch cúi đầu rất thấp,
Trong lòng ông bây giờ không còn là cảm giác mơ hồ nữa. Ông đã hiểu rằng hành động tưởng như vô ý của mình đã chặn lại một hành trình dài trăm năm. Người đã cứu nó năm xưa và người đã thổi tắt nén hương đêm ấy thực ra chưa từng là hai, một cảm giác lạnh chạy dọc sống lưng. Không phải vì sợ hãi, mà vì hiểu ra rằng có những việc tưởng đã qua đi thực ra chỉ đang chờ một thời điểm khác để quay trở lại. Nhưng điều ông chưa biết là nhân quả của câu chuyện này vẫn chưa dừng lại ở đó. Sau khi nhìn thấy tất cả những hình ảnh ấy trong giấc mộng, Tạ Vân Trạch cảm thấy lòng mình giống như bị kéo xuống một vực sâu rất lạnh. Trong suốt nhiều năm sống buông thả, ông từng gây ra không ít chuyện khiến người khác phiền lòng, nhưng chưa bao giờ ông cảm thấy nặng nề như lúc này. Bởi lần này, điều ông làm không chỉ khiến một sinh linh mất mạng, mà còn chặn lại một hành trình dài trăm năm mà ông hoàn toàn không hề hay biết. Trong lúc ông vẫn cúi đầu, vị hòa thượng khẽ chạm tích trượng xuống đất. Âm thanh ấy vang lên rất nhẹ, nhưng khiến toàn bộ không gian xung quanh rung động như mặt hồ bị một giọt nước rơi xuống. Sau đó là khoảng không yên tĩnh như bầu trời trước lúc bình minh. Một lúc lâu sau, Tạ Vân Trạch mới dám ngẩng đầu lên. Trong ánh sáng dịu mờ, vị hòa thượng vẫn đứng như trước, gương mặt bình thản như không hề có điều gì thay đổi. Nhưng ánh mắt của ngài lúc này dường như sâu hơn, giống như đang nhìn thấy rất nhiều con đường chồng chéo phía sau vận mệnh của một con người. Tạ Vân Trạch cảm thấy cổ họng mình khô lại. Trong lòng ông dâng lên một cảm giác sợ hãi thật sự. Bởi đến lúc này ông đã hiểu rằng giấc mộng này không còn đơn giản là những hình ảnh do men rượu tạo ra. Mỗi chi tiết ông nhìn thấy đều có một sự thật đứng phía sau, giống như một cuốn sổ đã được mở ra để cho ông nhìn thấy những dòng chữ mà trước đây ông chưa từng biết tới. Trong không gian yên tĩnh ấy, vị hòa thượng cuối cùng cũng cất tiếng. Giọng nói của ngài rất trầm, nhưng rõ ràng như tiếng chuông vang giữa đêm. Trăm năm tu hành của hồ ly vốn đã đến lúc kết thúc. Chỉ cần nén hương cuối cùng cháy hết, linh thức của nó sẽ mở ra, thân thú sẽ dần hóa thành người. Sau khi hóa người, nó sẽ xuống núi tìm đến ngươi, giúp ngươi đổi vận. Những lời ấy khiến Tạ Vân Trạch cảm thấy tim mình đập mạnh. Hình ảnh mà ông vừa nhìn thấy trong giấc mộng, người đàn ông mặc áo dài bước đi giữa phố, bên cạnh là người phụ nữ áo trắng, bỗng hiện lên rõ ràng hơn. Trong khoảnh khắc ấy, ông chợt hiểu, con đường cuộc đời mà mình tưởng như đã bị số phận đóng lại, thật ra từng có một cơ hội khác. Một cơ hội được tạo ra từ lòng biết ơn của một sinh linh mà ông đã cứu từ rất lâu trước đó. Nhưng chính ông đã phá vỡ nó, suy nghĩ ấy khiến đầu ông cúi thấp xuống lần nữa. Trong lòng ông lúc này không chỉ có hối hận, mà còn có một nỗi tiếc nuối mơ hồ. Không phải tiếc cho sự giàu sang hay may mắn mà mình có thể nhận được, mà tiếc cho một việc tốt đã bị chính tay mình biến thành một sai lầm. Một lúc lâu sau, Tạ Vân Trạch mới dám hỏi một câu rất khẽ. Ông hỏi liệu còn cách nào bù đắp hay không? Không gian lại im lặng, gió trong giấc mộng dường như cũng ngừng lại. Rất lâu sau, vị hòa thượng mới khẽ nói. Nhân quả của thế gian không phải chỉ có trừng phạt. Nếu con người biết hối lỗi, con đường vẫn có thể thay đổi. Ngay khi câu nói ấy vang lên, những hình ảnh mới lại xuất hiện trong không gian. Tạ Vân Trạch nhìn thấy thanh tĩnh miếu trên sườn Vạn Linh Sơn. Mái ngói cũ, bậc đá phủ rêu, cây cổ thụ phía sau miếu vẫn đứng lặng giữa rừng như trước. Nhưng dưới gốc cây nơi con hồ ly được chôn cất, mặt đất dường như tỏa ra một lớp ánh sáng rất yếu, giống như hạt giống đang ngủ sâu dưới lớp đất lạnh. Giọng của vị hòa thượng lại vang lên. Hồ ly tu hành trăm năm, linh căn đã mở. Dù thân xác đã mất, linh thức của nó vẫn chưa hoàn toàn tan đi. Nếu có người giữ miếu này 10 năm, không sát sinh, không làm ác, ngày ngày thắp hương sám hối, thì linh thức ấy vẫn có thể tụ lại. Tạ Vân Trạch ngẩng đầu lên, trong mắt ông lần đầu tiên xuất hiện một tia hy vọng. Nhưng tia hy vọng ấy ngay lập tức bị bao phủ bởi một cảm giác nặng nề khác. 10 năm. Đối với một người đã quen sống buông thả như ông, 10 năm giữ giới, không rượu, không cờ bạc, sống lặng lẽ trong một ngôi miếu hoang giữa núi, gần như là một con đường hoàn toàn khác. Nhưng ông cũng hiểu rằng đó là con đường duy nhất còn lại. Giấc mộng dần dần tan đi, trước khi biến mất, vị hòa thượng chỉ nói thêm một câu. Con đường nhân quả luôn mở ra cho người biết quay đầu. Sáng hôm sau, khi Tạ Vân Trạch tỉnh dậy, trời vừa hửng sáng. Ông ngồi rất lâu bên cửa sổ,
con phố trước nhà vẫn giống như mọi ngày. Người bán rau đi ngang qua, trẻ con chạy trên đường, tiếng chổi che quét sân vang lên từ một ngôi nhà gần đó. Mọi thứ quen thuộc đến mức khó tin rằng đêm qua ông vừa trải qua một giấc mộng có thể thay đổi cả cuộc đời mình. Nhưng trong lòng ông lúc này đã không còn do dự. Đến giữa buổi sáng, Tạ Vân Trạch bắt đầu làm một việc khiến nhiều người trong thành ngạc nhiên. Ông bán căn nhà nhỏ của mình, bán cả những vật dụng còn lại. Số tiền không nhiều, nhưng đủ để ông mua vài bao gạo, một ít dụng cụ sửa chữa và vài tấm vải thô. 3 ngày sau, người trong thành thấy ông gánh đồ lên núi. Điểm đến của ông chính là Thanh Tĩnh Miếu. Những ngày đầu tiên ở trên núi không hề dễ dàng. Miếu đã bỏ hoang quá lâu, mái ngói dột nhiều chỗ, sân đầy lá khô. Tạ Vân Trạch phải mất gần 1 tháng chỉ để sửa lại mái, dọn sạch cỏ dại và vá những tấm cửa gỗ mục nát. Trong lúc làm việc, đôi khi ông vẫn nhớ lại cuộc sống cũ dưới thành. Những quán rượu ồn ào, những ván bạc kéo dài đến khuya. Nhưng mỗi lần ý nghĩ ấy xuất hiện, ông lại nhìn về phía gốc cây cổ thụ phía sau miếu. Ngày tháng trôi qua chậm rãi trên núi, mùa xuân năm đầu tiên, hoa dại mọc đầy quanh sân miếu. Mùa hạ ve kêu suốt ngày trên tán cây, mùa thu lá vàng phủ kín bậc đá. Mùa đông sương mù dày đến mức đứng ở cửa miếu chỉ nhìn thấy vài bước chân trước mặt. Tạ Vân Trạch sống lặng lẽ giữa những mùa như vậy, chỉ có điều ông đã già hơn đi đôi chút. Dưới gốc cây ấy có một đống đá nhỏ mà Lưu Lão Tam đã xếp lại thành mộ. Tạ Vân Trạch không biết ai đã chôn con hồ ly ở đó, nhưng ông thường quét sạch lá quanh gốc cây rồi đặt một nén hương nhỏ trước đống đá. Ban đầu người trong thành nghĩ rằng ông chỉ hứng lên một thời gian rồi sẽ quay lại cuộc sống cũ. Nhưng năm này qua năm khác, ông vẫn ở lại miếu. Những tiều phu lên núi đôi khi gặp ông đang quét sân hoặc đang thay nén hương trước tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát. Dần dần, mọi người quen với hình ảnh ấy. Có người còn mang lên ít gạo hoặc rau khô để biếu ông. 10 năm trôi qua như dòng nước chảy qua khe đá. Lúc này, Tạ Vân Trạch đầu đã điểm bạc, nhưng sắc khí đã thay đổi nhiều. Một buổi sáng đầu thu năm thứ 10, khi Tạ Vân Trạch vừa mở cửa miếu, ông bỗng thấy trước sân có một con hồ ly nhỏ. Lông nó trắng như tuyết mới, nó đứng yên trên bậc đá, đôi mắt đen nhìn thẳng vào ông. Trong khoảnh khắc ấy, gió trên núi bỗng thổi mạnh hơn, làm lá cây xào xạc khắp sân miếu. Tạ Vân Trạch đứng lặng trước cửa miếu, rất lâu vẫn không rời đi. Gió núi thổi qua từng đợt, cuốn lá khô xoay nhẹ trên bậc đá, âm thanh khe khẽ như có người bước đi trong sương. Ông không biết vì sao, nhưng trong lòng chợt dâng lên một cảm giác quen thuộc khó gọi tên. Như thể nơi này đã từng có thêm một người. Ở khoảng rừng phía xa, giữa làn sương mỏng, dường như có một bóng dáng đứng đó. Một thiếu nữ áo trắng không quay mặt lại, cũng không cử động, chỉ đứng yên như đã chờ đợi từ rất lâu. Tạ Vân Trạch nhìn không chớp mắt. Trong khoảnh khắc ấy, tim ông bỗng siết lại, như chạm vào một ký ức chưa từng xảy ra, nhưng lại quen đến lạ. Rồi gió nổi lên, sương tan, bóng dáng ấy biến mất, không để lại dấu vết. Chỉ còn lại khoảng rừng trống trải, như chưa từng có ai đứng đó. Tạ Vân Trạch khẽ nhắm mắt, ông không bước tới. Bởi trong lòng ông đã hiểu, có những thứ không phải biến mất, mà là chưa từng có cơ hội xuất hiện. Từ đó về sau, người trong phủ thành Tử Vân thường truyền nhau câu chuyện về ngôi miếu cổ trên núi Vạn Linh. Họ nói rằng có một con hồ ly từng tu hành 100 năm ở đó. Họ cũng nói rằng có một người đàn ông đã dành 10 năm để chuộc lại sai lầm của mình. Câu chuyện ấy dần dần trở thành lời nhắc nhở cho nhiều người rằng trên đời này, những việc tưởng chừng rất nhỏ, một lời nói, một hành động, một hơi thổi vô ý, đôi khi cũng có thể làm thay đổi vận mệnh của nhiều sinh linh. Nhưng nhân quả không chỉ là sự trừng phạt. Nếu con người biết dừng lại, biết quay đầu và sửa sai, thì ngay cả một sai lầm lớn cũng có thể trở thành con đường dẫn tới sự tỉnh ngộ. Và có lẽ đó cũng chính là điều mà pho tượng Địa Tạng Vương trong Thanh Tĩnh Miếu đã lặng lẽ chứng kiến suốt nhiều năm qua. Câu chuyện đến đây khép lại, nhưng nhân quả trong đời mỗi người vẫn đang tiếp diễn từng ngày. Có những điều trong chuyện có thể không tồn tại, nhưng cảm giác hối hận, sự lựa chọn quay đầu và cái giá của mỗi hành động thì ngoài đời ai cũng có thể gặp. Nhân quả trong câu chuyện này không nằm ở hồ ly hay quỷ thần, mà nằm ở một điều rất quen thuộc trong đời sống. Mỗi việc ta làm, dù nhỏ đến đâu, đều để lại một dấu vết. Có thể ta quên đi, nhưng cuộc đời thì không quên. Nhân quả không phải để trừng phạt con người,
mà để nhắc chúng ta biết dừng lại đúng lúc. Chỉ cần còn biết hối hận, còn muốn sửa sai thì con đường phía trước vẫn chưa đóng lại. Trong trời đất, mọi việc đều có nguyên do. Một niệm thiện có thể gieo duyên lành trăm năm, một niệm vô tâm cũng có thể làm đứt đoạn cả một đoạn nhân quả. Cho nên điều đáng sợ nhất không phải là quả báo, mà là khi con người không còn nhận ra mình đã gieo nhân từ lúc nào. Trước khi khép lại câu chuyện, tôi muốn hỏi bạn một điều. Nếu là Tạ Vân Trạch, sau khi biết mình đã vô tình phá hỏng trăm năm tu hành của một sinh linh, bạn sẽ chọn quay lưng bỏ đi hay ở lại 10 năm để sửa sai? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Tôi rất muốn đọc cách mỗi người nhìn về nhân quả và sự chuộc lỗi trong câu chuyện này. Và nếu bạn muốn nghe thêm những câu chuyện nhân quả cổ xưa như thế này, hãy đăng ký kênh Báo Mộng Nhân Quả để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Biết đâu trong một câu chuyện nào đó, chúng ta lại nhìn thấy chính mình ở đâu đó giữa những vòng xoay của nhân quả và thời gian. Và cũng một điều nữa, chúng tôi xin nói rõ, câu chuyện bạn vừa nghe là một tác phẩm hư cấu, được xây dựng nhằm răn dạy và gợi suy ngẫm về nhân quả, không nhằm cổ súy mê tín hay khẳng định những yếu tố tâm linh nào là có thật, cũng không hướng tới một cá nhân hay tổ chức cụ thể nào ngoài đời thực. Nếu bạn tin rằng mỗi hành động hôm nay đều sẽ trở thành hạt giống cho ngày mai, hãy nhớ rằng đôi khi chỉ cần một việc thiện nhỏ cũng có thể thay đổi cả một con đường dài phía trước. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở câu chuyện tiếp theo.